Điều gì sẽ diễn ra nếu bạn nuốt phải một con giun đất? Vào một buổi sáng đẹp trời, khi bạn ra vườn và thấy lũ giun đang ngọ nguậy, bạn đang nghĩ đến việc chế biến chúng thành một buổi tối thơm ngon. Nghe có vẻ hơi kỳ lạ, nhưng đó là cách mà bà Gessrovika tại Đại học Nông nghiệp Latvia, Nga quyết định nghiên cứu để tận dụng tiềm năng dinh dưỡng từ thịt giun đất. Bà và các cộng sự đã thử dùng thịt giun đất để chế biến chung với bánh mì, mì ống và bánh nướng. Nếu chúng ta nhìn vào chất lượng dinh dưỡng thì giun đất rất giàu protein. Trên thực tế, khi giun đất còn tươi, chúng tốt không thua gì các loại thịt mà chúng ta hay ăn, bà tiết lộ. Không đợi các nhà khoa học tìm hiểu, đã có rất nhiều quốc gia trên thế giới chế biến món giun thành đặc sản. Như ở Ý, người ta có món pate thơm ngon từ giun quế. Ở Úc thì họ cũng đã làm món ốp lết cho thêm một ít giun. Ở Nhật Bản, rất gần với chúng ta thì họ cũng đã có món bánh quy giun đất. Và món cháo giun cũng rất thu hút thực khách tại Hàn Quốc. Không chỉ dừng lại ở đó, bên trong sinh vật bé nhỏ ấy còn chứa rất nhiều dược tính bất ngờ. Năm 1915, Điền Trung và Ngạc Điền, hai nhà nghiên cứu người Nhật qua thí nghiệm trên động vật đã xác định được hoạt chất hạ sốt trong giun đất là lumbopherins. Năm 1969, nguyên Bộ trưởng Y tế Nguyễn Văn Hưởng đã cho phổ biến bài thuốc tân dược cứu mệnh mà vị thuốc chính là giun đất để kiểm soát thành công dịch sốt xuất huyết ở rất nhiều tỉnh miền Bắc lúc bấy giờ. Những người lính trong chiến tranh Việt Nam cũng là minh chứng cho sức mạnh kỳ diệu của sinh vật bé nhỏ này, với khả năng ngắt cơn sốt rét chỉ sau 30 phút luôn dùng sống. Trên các báo Long An năm 1997, lương y Nguyễn An Định đã có viết: các dạng hôn mê do sốt xuất huyết hoặc tai biến mạch máu não chưa quá 10 ngày chỉ cần 3 thang, hoặc có khi chỉ cần 1 thang với chủ dược là giun đất cũng có thể hết bệnh. Theo nghiên cứu mới nhất của các nhà khoa học, do đặc tính sinh sống và ăn các loại sinh vật dưới lớp đất bẩn nên giun đất có hệ miễn dịch rất phát triển. Các loại vi khuẩn có trong ruột của sinh vật này chứa rất nhiều thành phần với khả năng chống lại tế bào ung thư trong cơ thể người. Quay trở lại với câu hỏi, nếu bạn lỡ nuốt con giun đất thì sao nhỉ? Với tất cả những giá trị dinh dưỡng và dược tính có được, mình tin rằng bạn sẽ không còn lo lắng mà chỉ có thể khỏe mạnh hơn mà thôi. Ngoài ra, nếu bạn đang trồng cây kiểng thì đừng quên rằng giun đất sẽ giúp cho đất của chúng ta trở nên tốt hơn để phát triển các cây khỏe mạnh. Giun đất tăng lượng không khí và lượng đất vào nước. Chúng phân hủy các chất hữu cơ như lá và cỏ thành những thứ mà thực vật có thể sử dụng. Thế nên tại sao chúng ta không bắt đầu nuôi những chú giun này ngay tại nhà nhỉ? Các chú giun này sẽ trở thành một tủ thuốc kỳ diệu với rất nhiều dược tính trong trường hợp khẩn cấp. Nếu bạn còn biết thêm những kiến thức hay ho nào về giun đất, hãy bình luận bên dưới để mình và các bạn khác có cơ hội cùng tìm hiểu thêm nhé. Cuối cùng, mình xin chúc mọi người đều sẽ bình an vượt qua đại dịch này. Cảm ơn mọi người đã xem video.